Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Ác Mộng Mẹ Chồng của tác giả Huệ Nguyên. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Giữa trưa hè oi ả, khi ánh nắng vàng rực rỡ chiếu thẳng vào từng ngóc ngách của ngôi nhà, phả vào gian bếp nhỏ hẹp, tiếng chuông đồng hồ quả lắc vang lên điểm 12 giờ trưa đã lâu, như một hồi chuông thúc giục. Nơi Đào đang tất bật với bếp núc, không khí ngột ngạt ẩm ướt, cộng hưởng với ngọn lửa ga xanh đỏ phập phùng như đang thiêu đốt mọi thứ xung quanh. Mồ hôi lấm tấm rơi trên trán, lòng cô nặng trĩu. Hơi nóng từ bếp như cuốn trôi mọi cảm giác, chỉ còn lại sự bực bội, khiến đầu óc Đào chỉ muốn nứt toang. Cô cảm thấy mình như một chiếc máy chạy đi chạy lại giữa các nồi niêu xoong chảo. Buổi trưa nào cũng vậy, một mình cô loay hoay với dàn hợp xướng, nào nồi niêu xoong chảo, dầu mỡ, thịt thả, dao thớt. Thế nhưng chớ trêu, người nhạc trưởng giữ cây gậy chỉ huy quyền lực lại là người đàn bà ngoài 50 tuổi, đang nằm dài ngoài phòng khách cùng cô con gái út. Trước mặt bà là cây quạt điện công suất lớn, ấy là mẹ chồng cô, bà Liễu. Một thứ âm thanh sang sảng quen thuộc xuyên thủng màng nhĩ, gây chấn động cả hai bán cầu não trái lẫn phải, từ nãy giờ vẫn thi thoảng vọng từ phòng khách xuống bếp. 12 giờ rồi, nhanh cái tay lên, sợ lần mãi không xong. Vào tay đây chỉ có phút mốt. Sắp bắt đũa xong thì lau cái bếp cho sạch tinh tươm, rửa hết đống nồi vừa nấu xong cất xuống ngăn tủ. Xong hắn gọi mọi người vào ăn. Nấu đến đâu phải gọn gàng đến đấy. Dạ con xong hết rồi mẹ ạ, để con mời mọi người ra. Đào nhìn mâm cơm rồi lặng lẽ trút một hơi thở dài. Trước kia thì cũng chẳng vấn đề gì, nhưng sau một thời gian tu học theo Phật Pháp, biết rõ quả báo của việc sát sinh, ăn mặn, cô không còn muốn chạm tay vào máu thịt chúng sinh nữa. Ấy nhưng phận làm dâu, phải lo cơm nước cho cả nhà, không làm thì đâu có yên thân được. Cô có thử kiến nghị với nhà chồng để cô ăn chay, nhưng mà ai cũng dè bỉu. Cấm thì không có cấm, nhưng mỗi người một câu nói ra nói vào, bữa nào cũng thế, khiến Đào đều cảm thấy rất áp lực. Thời chưa ngu ngốc hạ bút ký vào tờ giấy kết hôn, Đào tốt nghiệp cử nhân ngành quản lý khách sạn trên Hà Nội. Sau đó có thời gian ngắn du học ở Bangkok, Thái Lan, lấy bằng thạc sĩ kinh tế. Khi về nước không ít các bên tuyển cô vào làm. Đối với Đào, thế giới trong mơ của cô phóng khoáng và tự do, bay bổng với tình yêu và sự nghiệp. Kén cá chọn canh mãi, thế rồi cô cũng lấy chồng. Chú rể là Hùng, cao to, đẹp trai, vừa bảnh bao vừa là con nhà khá giả. Đào cùng chồng chuyển về miền biển nơi gia đình anh sinh sống, nuôi ước mơ mở một khách sạn lớn hướng ra mặt biển, cùng anh vun đắp tổ ấm. Ấy thế nhưng sau hơn 10 năm vẫn chẳng có cái khách sạn nào, và hình như chỉ có mình Hùng vô tư hạnh phúc như một đứa trẻ, chứ cô thì không. Bà Liễu không muốn con dâu phát triển sự nghiệp bên ngoài, bắt cô phải từ bỏ mọi ước mơ cá nhân bằng cách cho mượn mặt bằng mở quán tạp hóa ngay tại nhà. Vừa kiếm tiền, vừa chăm sóc gia đình, vừa trông con nhà cửa, coi như ghìm chân cô một chỗ. Tiền vốn cô đương nhiên bỏ ra. Khoảng cách giữa ước mơ và hiện thực đôi khi xa như khoảng cách từ trái đất lên tới sao Hỏa. Bà Liễu có mối quan hệ rất tốt với các chủ nhà hàng ven biển, nên lập hộ kinh doanh chuyên chế biến và cung cấp hải sản tươi sống cho họ, nhờ đó phất lên như diều gặp gió. Đang đà phát triển, bà mở thêm cái lò mổ lợn, rồi để cho thằng con trai là Hùng và Minh ra mặt quản lý công việc, còn bà lùi về phía sau. Đương nhiên là để chỉ đạo từ xa, chứ không phải lui về ở hẳn. Từ ngày làm ăn khá khẩm, có tiền có của, mặt bà lúc nào cũng vênh lên cao vài độ so với trước. Ngoài ra bà chuyên tâm lo cho hình ảnh hào nhoáng của gia đình, và đặc biệt là của bản thân luôn luôn bền vững trong mắt thế nhân. Trưa nay ngoài những món cá kho, thịt kho cho cả nhà, Đào xào một đĩa nấm đông cô cho mình, ngoài ra còn một đĩa bắp cải luộc. Nhìn qua mâm cơm thấy đĩa nấm xào chắc chắn là để ăn chay. Hùng nghĩ vậy liền với lấy cái thìa
múc một lớp mỡ trên đĩa thịt kho dưới lên đĩa nấm, rồi dưới cả lên đĩa rau luộc, rôm rả nói: "Ây da, dưới cái phần mỡ lợn này lên ăn mới thơm này." Đào thấy vậy liền thốt lên: "Ơ hay, cái anh này." Cô biết chồng mình cố tình ngăn cản cô ăn chay, trong lòng bực dọc hết chỗ nói. Bình thường anh ta chỉ biết vập mồm vào mâm mà ăn, chứ để ý gì đến chế biến như thế nào. Bà Liễu thấy vậy có phần hả hê. Bữa đó Đào vẫn ăn nấm, không ăn thì tí nữa không có sức còn làm đủ thứ việc. "À phải rồi, con Đào đóng cửa tiệm tạp hóa đi, ra mà làm phụ hải sản, tạm thay chỗ mợ Hạnh, khi nào có người thay thế thì về bán tiếp." Tai Đào ổ đi, mệnh lệnh của bà Liễu như sét đánh ngang tai. Không phải vì cô ngại việc, đằng nào không làm việc này thì cũng phải làm việc khác, đâu có lúc nào ngồi chơi đâu. Thậm chí đi ra ngoài còn được chuyện trò giao tiếp với mọi người, chả phấn khởi tinh thần hơn sao. Ấy nhưng đó là việc mổ cá, cắt đầu tôm, là sát sinh hàng loạt. Không hiểu mẹ muốn cô ra phụ hay cố tình gây khó dễ. Thấy Đào ngập ngừng, bà Liễu nhả ra từng chữ chậm rãi: "Con à, chồng con vất vả quán xuyến công việc làm ăn, con là vợ, khi khó khăn cũng phải săm sắm vào hỗ trợ. Vợ chồng có đồng hành mới thấu cảm được với nhau. Anh thấy phải đấy, tạm thời thôi, khi nào có người em lại về bán quán, chứ mợ Hạnh nghỉ đột ngột thế này anh cũng mệt lắm." Đào lừ mắt nhìn chồng, trong lòng ngao ngán, người trụ cột dởm. Cô biết thừa trong công việc, người điều khiển hoạt động đằng sau là bà Liễu, người làm là đám nhân công bà thuê về. Hùng có lẽ chỉ đóng vai trò giúp bộ máy hoạt động thêm cồng kềnh và có vẻ quy mô, tiện đem dáng vẻ cao to khôi ngô đi làm màu với các chủ nhà hàng. Hùng gặp đối tác thường nói vài ba câu bâng quơ, không ảnh hưởng tới đại cục, tạo cho không khí buổi gặp gỡ thêm sáng sủa. Còn khi vào việc chính vẫn là bà Liễu quyết định. Nếu ngày trước cô sẽ đồng ý ngay, phần vì cô bị mẹ chồng át vía, phần vì cô cũng muốn ra ngoài làm cho khuây khỏa. Nhưng giờ thì khác rồi, cô đã theo Phật, không muốn làm gì phải phạm nghiệp ác. "Con không đồng ý." Đào trả lời ngắn gọn, rõ ràng, dứt khoát từng chữ. Chính cô cũng giật mình vì cái dũng khí mình vừa thốt ra. "Hả?" Bầu không khí đột nhiên nặng trĩu. Hùng tròn xoe hai con ngươi. Bà Liễu mặt mày sầm lại. Bà có nghe nhầm không? Lời bà từ trước tới nay với con dâu luôn là mệnh lệnh, chứ hỏi ý kiến nó đâu mà nó trả lời không đồng ý. Tôn ti trật tự đảo lộn hết rồi sao? Bà Liễu chuẩn bị sổ ra một tràng âm thanh, có lẽ có thể làm vỡ nát tấm kính chắn cửa phòng bếp. Hơi vừa lên lưng chừng họng bỗng bị nén lại trở vào khi bà thấy vợ chồng cậu Tâm với mợ Hạnh đột ngột xuất hiện ở cửa. Vì không muốn cậu thấy gia đình to tiếng, chứ nếu không thì bà không để yên cho Đào. "Cậu mợ sang đấy à? Vào ngồi ăn luôn đi." "Đào, lấy bát đũa cho cậu mợ." "Đấy, tự nhiên mợ Hạnh xin nghỉ nên giờ thiếu người. Định bảo con Đào làm tạm để hỗ trợ, nhưng mà nó lại không quen công việc này, lóng nga lóng ngóng, sao bằng mợ Hạnh được." Rồi bà Liễu chuyển hướng, giọng êm dịu hẳn xuống. "Đúng là Đào làm cá làm mực ngoài bãi thì cũng không hợp lắm. Chính ra con thay em Minh quản lý lò mổ lợn, để em Minh ra thay mợ Hạnh thì hợp lý hơn. Ngoài lò mổ còn làm sổ sách và điều động nhân công, như thế ổn đấy Đào nhỉ?" "Chị sắp xếp thế ổn quá. Đào chân yếu tay mềm, làm hải sản thì hơi cực. Còn mợ tay đồng tay đá rồi thì nói làm gì." "Chị đúng là mẹ chồng tâm lý, sướng nhất cháu đấy Đào ạ. Mẹ chồng quý con dâu thế còn gì. Nhà có mấy mống đâu mà chả yêu. Con dâu cũng như con đẻ chứ có khác gì cậu." Hùng nghe cậu nói thế lại càng tâm đắc, thấy vợ mình quả là may mắn khi làm dâu con ở đây. Đào vốn không muốn liên lạc tới lò mổ, dù sao vẫn gián tiếp giết hại động vật. Cô vừa phản ứng rồi, nếu giờ lại từ chối ngay trước mặt cậu thì có lẽ hôm nay trong nhà này, khi cửa khép lại, cơn bão cuồng nộ của bà Liễu sẽ nổi lên. Gia đình lại chao đảo, mệt mỏi lắm. Dù cô cũng muốn một phen phá tan đế chế quyền lực mà bà Liễu áp lên đầu cô bao năm nay, nhưng lại chưa đủ dũng khí. Đào sau đó im lặng không nói gì. Ngay buổi chiều bà Liễu sai cô đóng cửa quán, lấy xe máy chở cô lên lò mổ giao việc. Trong phòng khách, Hùng đang ngồi trước quạt, ngón tay lướt qua lướt lại màn hình điện thoại
thi thoảng gọi điện cho nhân công cập nhật tình hình ngoài bãi. Bà Liễu khoái chí: Đấy, cho nó ra lò mổ mà làm. Ở đó ngày 2 bữa, không tự sắp đồ ăn được, lấy đầu thức ăn chay mà ăn. Không gắp thịt cá thì có mà đói trắng răng. Sướng không biết đường mà sướng. Hóa ra mẹ bảo Đào ra đó làm vì thế à? Mẹ vất vả quán xuyến gia đình này tất cả là vì ai? Chỉ vì hạnh phúc của các con thôi. Mẹ được nhất đấy. Bà Liễu cười sướng nâng tông: Không có tao thì chúng mày có mà ăn cám. Quả đúng như bà Liễu sắp xếp. Cơm canh 2 bữa ngoài lò mổ chỉ toàn thịt, rau thì ít mà người ăn lại đông. Mỗi người nhanh tay cũng chỉ được vài 3 lần gắp. Đào buộc phải gắp thịt bỏ vào mồm, mỗi miếng đều gượng ép bứt rứt. Và thế là mong muốn ăn chay của cô phá sản. Có mỗi việc ăn theo ý muốn của mình thôi cũng chẳng được. Vậy mà hồi đó cô cứ mơ mộng kết hôn, xây tổ ấm này nọ. Để làm gì? Để được cái gì? Đào vừa ăn vừa miên man với những câu hỏi không có câu trả lời. 3 tháng hè là đỉnh điểm mùa du lịch. Khách từ xa tới nườm nượp từng đoàn. Nhìn từ trên cao xuống, người tắm biển nhung nhúc che lấp cả bãi cát. Chỉ thấy những chiếc mũ rộng vành đồ màu sắc chen chúc nhau, và những chiếc phao tắm đen tuyền to như lốp xe khổng lồ lẫn lộn trong đám đông đang ảo xuống nước. Đoàn người du lịch góp phần làm số dư tài khoản của các chủ nhà hàng tăng phí má vào thứ Bảy và Chủ nhật. Nhà bà Liễu tay 5 tay 10 cũng không kịp giao hải sản cho đối tác đúng giờ. Bà Liễu nhanh trí nhấc máy gọi điện sai đám công nhân mổ lợn ra phụ làm hải sản, chỉ để lại vài người ở lò. Tiện thể bà sắp xếp bảo mấy đứa nhân công còn lại cứ gọi cho chị Đào vào hỗ trợ. Không thọc được lợn thì làm khâu xẻ thịt và rửa sạch là được. Mục tiêu chính của bà là để Đào phải trực tiếp nhúng tay vào việc sát sinh, làm cho nó áy náy trong tâm, không còn thanh thản mà niệm Phật nữa. Bà muốn chặn hết mọi cơ hội để cô có thể tu tập. Bà thông báo luôn: Đợt này nhiều việc, con Đào nhớ vào phụ mổ lợn với anh em công nhân. Con... Không có yếc gì hết, làm đi rồi khắc quen. Hùng vừa thong thả ngắm mấy bông hoa vừa nở ngoài sân, lững thững bước vào chen ngang: Em giỏi mà, anh thấy từ trước tới nay mẹ dạy gì em đều học được hết, cố lên em. Anh còn ở ngoài bãi lo hải sản cho nhà hàng nữa. Đào mặt mũi tối sầm, rơi vào cảnh tình tiến thoái lưỡng nan. Cô đi lên trên gác, lui vào nhà vệ sinh đóng chặt cửa lại, khóc rưng rức như đứa trẻ vừa bị bắt nạt. Bà Liễu quan sát biết tâm tình của Đào, tự độc thoại: Không phải muốn làm gì thì làm, kể cả ăn chay niệm Phật cũng đừng có nằm mơ. Chiều hôm đó xem xét công việc ở bãi giữa xong, Hùng cùng mẹ lui qua lò mổ kiểm tra tiến độ. Vừa bước vào đúng lúc lò mổ đang ồn ào nhất, chen lẫn đủ thứ âm thanh. Nào tiếng kêu eng ép của đám lợn khiếp sợ vì biết mạng mình đã tới lúc chấm hết, nào tiếng hô lớn của mấy đồ tể gọi nhau, và còn có tiếng Đào đang loay hoay ở đó. Không muốn tham gia mổ lợn, Đào chỉ hỗ trợ xẻ thịt và rửa sạch các tàng thịt vừa được lọc ra. Đột nhiên một cậu đồ tể đau bụng dữ dội, bỏ đấy chạy gấp vào nhà vệ sinh. Cậu còn lại thấy Hùng thập thò ngoài cửa, liền gọi với vào hỗ trợ. Hùng loay hoay cầm 2 chân trước con lợn theo hướng dẫn, trông to cao khỏe mạnh là thế, nhưng với việc này lại vụng về. Vừa giữ vừa thấy ghê ghê, Hùng liền gọi vợ: Đào ơi, Đào, mau vào đây hỗ trợ anh giữ 2 chân sau của nó, không nó vùng lên anh giữ không nổi đâu. Đào thấy 2 thanh niên đang vật vã, không nỡ ngồi đó nhìn, bất đắc dĩ đành phải nhúng tay vào, nhưng trong lòng kinh hãi. Cô vừa giữ chân chúng, vừa ngoái mặt đi không dám nhìn thẳng vào lưỡi dao của người đồ tể. Trong đầu không ngừng niệm Phật ráo riết, muốn con lợn này được Phật A-di-đà tới tiếp dẫn về cực lạc. Vài phút sau, con lợn chết thảm trên bàn mổ. Mọi người tạm nghỉ ngơi ra hè làm chén nước. Hùng nói: Nếu sau thiếu người, em cứ vào giữ chân lợn cho mấy cậu nhé. Thôi em sợ lắm, em không làm được đâu. Thì em chả vừa làm được đó thôi. Đào thở dài. Bà Liễu và Hùng ra ngoài hè kệ Đào tiếp tục công việc. Bà cười nhếch lên: Đấy, con thấy chưa, con Đào không dám chống đối đâu, còn cương quyết lên thì nó cũng phải mềm xuống, có mà ăn chay niệm Phật vào mắt. Thế là kế hoạch của 2 mẹ con thành công rồi.
Mấy này không thấy cô ấy niệm Phật nữa, phải buộc cô ấy sát sinh mới mong cô ấy thoái chí chán nản mà từ bỏ ý nghĩ tu đi. Chợt một âm thanh từ phía trong truyền tới. Còn cả kế hoạch như vậy sao anh? Đào đau lòng đứt ruột đứt gan. Hóa ra cô đã tình cờ nghe thấy cả. Bà Liễu thoáng nét giật mình rồi nhanh chóng lấy lại uy phong. Sướng không biết đường sướng, để gia đình phải lo lắng lao tâm khổ tứ vì con như vậy đấy. Lấy chồng thì phải theo chồng, hạnh phúc của chồng là hạnh phúc của mình, con hiểu chưa? Còn không thì đi ra khỏi cái nhà này không chứa. Kìa mẹ, sao mẹ lại nói thế? Hùng thấy mẹ nặng lời quá cũng ngại với vợ, nhưng anh chỉ biết bất lực đứng đó. Nói xong bà Liễu quay ngoắt đi, không quên gọi Hùng. Không về đi, còn đứng đó làm gì? Hùng gãi đầu gãi cổ, nhìn Đào rồi vội vàng lên xe chờ mẹ về nhà. Đào bỏ hết đống sổ sách, chạy thẳng một mạch về phía bờ biển. Gió biển chiều nay lồng lộng, từng cơn sóng vươn cao gần bằng mái nhà đánh mạnh vào bờ. Nước biển tung tóe lên cả mặt đường, xe cộ đi lại qua đoạn đó không tránh kịp là ướt sũng. Tâm tư Đào dao động mãnh liệt, có một chút giận dữ, một chút tự trọng, một chút ý chí, gộp vào thành một cơn địa chấn trong lòng đang tích tụ lại, kích thích cô muốn vùng lên như những cơn sóng lớn kia. Đào trở về nhà, thấy bà Liễu đang đường bệ ngồi trên sofa giữa phòng khách. Chồng cô đang chơi với hai con. Minh và cô Mai thì ngồi xem tivi. Cô hít một hơi thật sâu, bước vào trong nhà dõng dạc nói: Thưa mẹ và cả nhà, con có chuyện muốn thưa ạ. Cái gì nữa đây? Bà Liễu trầm giọng. Hùng cảm nhận có gì đó không bình thường sắp xảy ra, lắp ba lắp bắp. Hả? Em định nói cái gì đấy? Tâm tình Đào phức tạp, đủ loại cảm xúc xung đột với nhau. Cô ghìm lại, lấy hết dũng khí chuẩn bị nói ra những điều cô vừa quyết định khi đứng ngoài bãi biển. Thưa mẹ và cả nhà, con biết mọi người đang phản đối việc con ăn chay niệm Phật, nhưng con nghĩ việc này là rất tốt, cũng không gây ảnh hưởng đến ai. Con biết cả nhà vì lo lắng cho con nên mới như vậy, nhưng con là người lựa chọn, xấu tốt con cũng là người nhận lấy. Cả nhà không phải lo lắng cho con đâu, con đã quyết định rồi. Tôi không chấp nhận. Nếu cô khăng khăng như vậy thì cô đi ra khỏi đây ngay và luôn. Nhà này không có ngữ con dâu như thế. Đào hít thở sâu. Cô đoán trước được tình hình và cũng đã chuẩn bị sẵn sàng tinh thần. Nếu mẹ đã đuổi, con không còn cách nào khác. Đào nhanh chóng lên lầu thu dọn đồ đạc của cô và hai đứa con trai. Mặt Hùng nghệt ra xanh lét như tàu lá chuối. Không hiểu thứ quái quỷ gì đang xảy ra trong gia đình này. Cái giọng điệu vợ anh vừa nói trước giờ chỉ có mẹ anh dám sử dụng. Bà Liễu cũng hơi bất ngờ. Bà chỉ định dọa cho con dâu biết sợ, phải nhún nhường. Ai ngờ đâu nó bất cẩn như thế. Mà thứ bà kỵ nhất là để thiên hạ thấy con cái bỏ chồng bỏ vợ, thật không ra thể thống gì. Cô Mai đang khục khặc với chồng lui về nhà mẹ đẻ ở tạm một thời gian, đã khiến bà phải giấu giếm người ngoài. Nói tránh là chồng nó đi công tác, không có ai đỡ đần con nhỏ nên phải về tạm bên đây. Giờ thằng Hùng lại bỏ vợ nữa thì bà cảm tưởng như cái thanh danh nhà bà sắp nổ tung như bong bóng. Bà Liễu phừng phừng mặt, hai lòng trắng trợn lên, mấy nếp nhăn trên trán cau lại. Xem ra con dâu bà không còn nằm trong bàn tay kiểm soát của bà nữa. Lại có thể dễ dàng thoát ra như vậy sao? Bà Liễu nghiến răng lẩm cẩm. Đợi Đào xách đồ xuống, bà chậm rãi buông từng từ. Mày có thể đi, nhưng đừng hòng mang theo hai đứa nhỏ. Bọn nó là con cháu nhà tao. Hai vợ chồng mày làm đơn ly hôn đi. Xong quyền nuôi con, cứ yên tâm rằng luật sư của tao đảm bảo là mày không nhận nuôi được một đứa nào. Đào đứng hình, bao nhiêu dũng khí nãy giờ như tấm kính cường lực bị người ta gõ trúng điểm yếu, vỡ tan luôn mảnh vụn nát. Tình mẫu tử cuồn cuộn dâng lên, tim cô thắt lại. Hai đứa trẻ đi học chưa về, chứ nếu không cô đã nhào ra ôm lấy chúng. Bà Liễu bắt thóp được, thừa biết một người mẹ như Đào không dễ gì bỏ con. Dù chỉ một đứa, nhưng cô lại không đủ điều kiện tài chính để nuôi con như ở bên nhà chồng. Chỉ có lấy chúng ra mới hỏng đập tan mong muốn nổi dậy của con dâu. Quả nhiên bà đã thắng. Đào đứng yên như trời trồng, còn Hùng thì thở phào nhẹ nhõm. Minh và cô Mai lần đầu tiên được thấy một con người khác của chị dâu. Nhịp sống gia đình lại về với guồng quay như nó vốn dĩ. Mấy hôm sau tình cờ thấy Đào đi chợ ngang qua, mợ Hạnh gọi với lại.
kêu Đào uống cốc nước mía cho mát. Mợ Hạnh nhìn Đào hồi lâu chẳng nói gì, mở lời trước. Lại bị bà Liễu bắt thóp nhốt vào lòng hả? Bữa mợ có nghe thằng Hùng nó kể, mợ đã bảo bà Liễu này thành tinh rồi, không có dễ mà thoát khỏi tay bà ấy đâu. Vâng, tại cháu còn non quá. Với lại hôm ấy cháu đang cơn bức xúc, không nghĩ ngợi được gì nhiều, cứ thế sồn sồn lên, rồi cũng chả giải quyết được gì. Đào thở dài thườn thượt, ánh mắt như bị tảng đá đè lên, nặng nề nhìn ra xa. Thôi đừng dậu dĩ nữa, mợ gọi mày vào đây không phải chỉ tám xóc xuông đâu. Có cách rồi. Cách gì hả mợ? Đào ngước lên nhìn mợ Hạnh, vẻ mặt chờ đợi. Mợ lâu nay vẫn để tâm lùng trong kinh sách Phật Pháp, xem có bí quyết gì giúp cháu được không. Bữa thỉnh trên chùa về một cuốn về nhân quả hay lắm, đọc mà sáng mắt ra. Mọi thứ đều do luật nhân quả sắp xếp. Vậy nếu muốn thay đổi điều gì cũng phải từ luật nhân quả mà thay đổi. Mợ nói gì cao siêu thế, cháu chưa hiểu. Chuyện mợ nghiên cứu kinh sách bao lâu mới thông, chứ dễ gì mà hiểu được chắc. Mợ Hạnh vuốt vuốt mái tóc cao lên, cánh mũi phập phồng. Vâng, cháu biết mợ trí tuệ hơn người, mợ là nhất rồi. Thôi mợ nói nhanh đi, nói luôn cách làm cụ thể ấy, chứ lý thuyết chuyên sâu cháu không hiểu được gì nhiều đâu. Mợ bảo sao thì cháu làm như vậy. Thế này nhá, đại khái cháu phải lép vế, phải nghe lời bà Liễu răm rắp vào. Không đơn giản chỉ là do bà ấy giỏi thao túng đâu. Nguyên nhân là do từ kiếp trước cháu có nợ bà ấy cái gì đấy. Giờ nhân quả sắp xếp, con nợ lại gặp đúng chủ nợ, tự nhiên sẽ nghe theo lời chủ nợ sai khiến để trả nợ cũ. Dạ vâng, cái này trước cháu cũng có nghe qua rồi ạ. Giờ muốn thoát khỏi chủ nợ cũ nhanh chóng thì cần phải trả cấp tốc, trả hết nợ cho chủ, bằng cách tạo công đức thật lớn, rồi hồi hướng cho chủ nợ. Thế cháu đã thuộc chú Đại Bi chưa? Dạ rồi ạ. Hôm trước mợ đưa cháu về ngày nào cũng đọc cả mấy chục biến. Có hôm ít việc, đọc đến mấy trăm biến luôn ấy, thuộc lòng cả tháng nay rồi mợ ạ. Đấy, công đức vô lượng ở đây đấy. Còn nhiều cách tạo công đức khác, nhưng cháu đã thuộc chú Đại Bi thì cứ chuyên nhất vào đó là tuyệt vời rồi. Giờ cháu đem công đức chỉ chú Đại Bi hàng ngày hồi hướng cho bà Liễu, cầu cho bà ấy hồi tâm chuyển ý, nợ cũ sẽ tiêu dần, rồi hồi hướng cả cho thằng Hùng nữa. Đến lúc nào nợ hết, cháu sẽ được tự do thôi. Biết đâu lại độ được cho bà ấy tu theo không biết chừng ấy chứ. Thôi, cháu chả mơ đến chuyện viển vông ấy đâu. Giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Thoát được thân mình là may lắm rồi mà ạ. Thế ai biết đâu được chữ ngờ. Phật Pháp linh lắm, mình sao mà suy lường được. Dạ, vậy thì từ nay cháu sẽ hồi hướng cho bà ấy. Cháu cảm ơn mợ nhiều. Không có mợ an ủi chỉ vẽ, cháu ở nhà này chắc phát điên lâu rồi. Đào đứng dậy dành trả tiền, rồi vội vàng về lò mổ, trong lòng lại nhen nhóm một tia hy vọng. Từng hàng cây phấp phới trong gió biển lồng lộng suốt chặng đường như cũng muốn cổ vũ cho cô. 3 năm sau, kinh tế gia đình ngày càng phất. Nhà đã có xe hơi và thêm vài miếng đất. Bà Liễu nở mày nở mặt với xóm làng. Đào y như lời mợ Hạnh dặn, ngoài lúc niệm Phật cầu vãng sinh thì miệt mài chỉ chú Đại Bi hồi hướng cho bà Liễu và cả nhà, gần như không bỏ ngày nào. Ấy vậy mà chưa thấy gì thay đổi cả, khiến cô nhiều lúc cũng nản, xong cũng không bỏ cuộc. Đã nhiều lần Đào mạnh dạn thử khuyên nhủ chồng đổi nghề khác để tránh gặp những chuyện chẳng lành do gặp quả báo, nhưng Hùng cứ phớt lờ đi. Khuyên bà mẹ chồng thì chắc chắn là không được rồi. Đó giờ nào bà Liễu có nghe ai, loạng quạng lại bị bà ấy xì vả móc mỉa cho rác tai. Trời vào đông không phải mùa du lịch, nhịp sống nơi đây trở lại êm ả, công việc đều đều túc tắc. Đám thanh niên có thời gian vui chơi với bạn bè, người lớn thì quây quần bên con trẻ. Thế nhưng cái êm ả ấy chẳng được bao lâu. Hôm ấy cả nhà đang ngồi ăn cơm, chợt có tiếng người chạy từ ngoài cổng vào. Là cậu Tâm, quần áo xộc xệch thờ hổn hển. Tâm bàn chân đi dép tổ ong chiếc nọ chiếc kia. Cậu đứng im thở một lúc mới nói ra được tiếng. Chị Liễu ơi, thằng Minh. Thằng Minh nó đi đá bóng vẫn chưa về. Có việc gì mà cậu hớt ha hớt hải hỏi nó làm gì thế? Không, thằng Minh đi đá bóng cùng đám bạn trong xóm, xong ngồi nhậu nhẹt ngoài quán say xỉn rồi đánh nhau, bị một đứa khác vơ con dao bầu nhọn đâm một nhát. Cậu Tâm thở dốc vừa nói như vừa muốn khóc.
Giờ mấy đứa bạn đang chở nó đi cấp cứu lên bệnh viện trên huyện, tình hình nguy cấp lắm. Bà Liễu không giữ được bình tĩnh, tay chân quĩnh quáng, lảo đảo như sắp ngã. Đào thấy thế vội vã đỡ bà dậy. Hùng vội vàng ra xe chở cả nhà lên bệnh viện huyện. Ba người chạy vào tới phòng cấp cứu, nhìn thấy Minh nằm trên băng ca rên rỉ, xung quanh các bác sĩ hối hả xử lý cầm máu. Người thì thoăn thoắt tay kéo, tay gạc, người thì dùng xi lạnh lấy thuốc từ trong ống thủy tinh toàn chữ nước ngoài. Ngực Minh bị rạch một đường dài, máu rỉ ra trông chẳng khác gì con lợn bị đồ tể rạch bụng khi mổ. Miệng Minh phập phồng, đớp từng ngụm không khí, hệt như đám cá nằm lâu trên cạn. Bà Liễu nhìn thấy con trai tưởng không thể chống cự nổi. Đúng lúc đó bác sĩ ra hỏi người nhà bệnh nhân đâu. Có tôi đây. Hùng đáp lời. Anh là gì của bệnh nhân? Dạ tôi là anh trai thưa bác sĩ. Anh làm thủ tục cho bệnh nhân lên bệnh viện tỉnh ngay. Ở đây trang thiết bị không đầy đủ. Nhanh lên, không ở đây không kịp đâu. Mất nhiều máu lắm rồi, tính mạng đang rất nguy kịch. Dạ vâng ạ. Cáng được đưa ra xe cấp cứu. Ba người ngồi cùng xe đưa Minh lên tỉnh. Đào từ khi trên đường lên bệnh viện huyện đã liên tục niệm thầm: Nam mô cứu khổ cứu nạn Đại bi Quan Thế Âm Bồ Tát, khẩn cầu Bồ Tát gia hộ cho cậu em chồng con tai qua nạn khỏi. Lần này cô không ngại, đánh bạo khuyên mẹ và chồng cùng niệm Phật Bồ Tát cầu gia hộ. Đằng nào từ đây lên tỉnh cũng phải mất 1 tiếng, có làm được gì khác đâu. Bác sĩ đi cùng lên tiếng: Tôi đưa người đi chuyển tuyến như thế này nhiều rồi, cũng gặp không ít trường hợp người nhà niệm Phật cho bệnh nhân. Chả biết thế nào, nhưng đúng là đã có những tình huống tiến triển không ngờ đấy. Thế là cả ba người cùng một nhịp mạt niệm Nam mô Đại bi Quan Thế Âm Bồ Tát không ngừng. Bà Liễu mới đầu còn ngập ngừng, nhưng càng lúc càng tha thiết hơn. Giờ đầu bà không còn bận nghĩ ủ mưu kế gì nữa. Bà biết chúng vô dụng với tính mạng con trai bà lúc này, chỉ có thể chờ đợi phép màu mà thôi. Bà niệm càng lúc càng gấp gáp, dồn dập hơn. Cái âm thanh sang sảng của bà vang dội cả xe, gần như muốn át cả tiếng còi cấp cứu. Cứ như vậy cả tiếng đồng hồ không ngơi nghỉ. 9 giờ tối xe cấp cứu đưa Minh tới bệnh viện tỉnh. Băng ca được đưa vào phòng phẫu thuật. Lát sau y tá ra hỏi: Người nhà bệnh nhân có ai nhóm máu O không? Hiện bệnh viện còn rất ít, sợ không đủ. Bệnh nhân mất máu quá nhiều, không có ngay bây giờ e là không qua hỏi. Dạ lấy máu của tôi đi. Đào đáp. Hiến máu nhiều lần nên cô biết rõ mình nhóm máu gì. Vậy mời cô vào làm các xét nghiệm. Khả năng vẫn chưa đủ đâu, nhưng cứ như vậy đã. 4 tiếng sau cửa phòng cấp cứu mở ra. Mọi người đang ngồi nằm la liệt trên dãy ghế nhựa vội bật dậy. Con tôi sao rồi bác sĩ? Đúng là may mắn. Lúc đầu chúng tôi tưởng không thể phẫu thuật cho nạn nhân vì mất máu quá nhiều, trong khi máu nhóm O trữ trong ngân hàng máu thì lại gần như hết sạch. May nhà bác có người nhà trùng với nhóm máu, kịp thời hiến máu thêm mới đủ. Giờ qua cơn nguy kịch rồi, có thể nói tính mạng đã được bảo toàn. Bà Liễu và cả gia đình thở phào nhẹ nhõm. Kể từ đó nhiều người vẫn đồn đoán do bà Liễu sát sinh quá nhiều, nay con trai bà phải chịu cảnh khổ như vậy. May nhờ phúc đức cô con dâu kéo lại nên mới tai qua nạn khỏi. Bà Liễu sau lần đó có thái độ khác hẳn với con dâu, không còn cố kiểm soát chặt cô theo ý bà nữa. Kể từ ngày thằng Minh bị như vậy, bà có chút điềm đạm hơn, ít cao giọng với mọi người trong nhà hơn. Thấy mọi thứ đang theo chiều hướng tốt, Đào tự xin mẹ chồng cho nghỉ việc ở lò mổ để ra ngoài kiếm việc làm khác. Được thì được, không thì thôi. Tưởng sẽ phải đôi co phân trần mệt mỏi. Ấy vậy mà sau khi Đào trình bày sơ qua, bà Liễu không hỏi gì nhiều, chỉ lặng lẽ gật đầu. Đào xin vào làm trong một công ty kinh doanh văn phòng phẩm. Dù có bằng cấp cao nhưng thiếu kinh nghiệm, nên người ta chỉ nhận cô bắt đầu với chức danh nhân viên quèn, khởi điểm cũng xoàng. Nhưng như thế là quá đủ để Đào cảm thấy phấn khởi lắm rồi. Hôm ấy Đào đi làm về muộn, thấy bà Liễu đang trong bếp nấu bữa tối. Cô vội để túi đó, sắn tay áo vào cùng làm với mẹ chồng. Bà Liễu bảo: Thôi lên tắm đi con, xong hết rồi. Dạ vâng mẹ. Hùng trên đường đi làm về, tiện mua thêm ít đồ chay cho Đào ăn cải thiện. Anh bắt đầu quan tâm đến cô giống như cái hồi mới cưới. 1 năm nữa trôi qua, cậu Tâm lững thững xa nhà chị gái, cầm chén trà lên uống một ngụm rồi nói: Vợ em không biết bị sao ấy,
Hôm nay tự nhiên lôi hết chăn chiếu ra giặt giũ dọn dẹp, nhà cửa phòng ốc sạch sẽ đâu ra đấy, gọn gàng như chuẩn bị đón giao thừa ấy. Mặt mày thì hớn hở trông thấy. Em hỏi nay có chuyện gì vui à, thì vợ em bảo 3 ngày nữa sẽ vãng sinh cực lạc, 3 ngày nữa Phật đến tiếp dẫn bà ấy. Em đang không hiểu đầu cua tai nhau ra làm sao. Vậy là sao? Là chết à? Đang khỏe mạnh sờ sờ ra đấy. Có phải là bà ấy bị điên rồi hay không? Chắc là mợ bị hoang tưởng rồi. Thôi cậu cứ để kệ đi. Cậu Tâm đem chuyện này đi kể cho một vài người. Chả mấy chốc đã lan ra khắp xóm. Ai cũng cho là chuyện vớ vẩn, nhưng lại hiếu kỳ chờ xem tới lúc đó có chuyện gì xảy ra không. 3 ngày sau, cậu Tâm thức giấc đã thấy vợ mình ngồi chải tóc bên cửa sổ, im lặng chẳng nói lời nào. Hàng xóm và người thân hiếu kỳ cũng cất cử người sang dò xét. Họ giả vờ đi ngang qua cổng nhà, liếc mắt vào quan sát. Riêng Đào thì được mợ Hạnh kể rõ chuyện bà nằm mơ thấy Phật A-di-đà báo 3 hôm nữa sẽ đón bà vãng sinh về cực lạc, nên đã xin nghỉ một ngày sang hộ niệm cho mợ Hạnh. Trong phòng khách, mợ Hạnh ngồi xếp bằng dưới bức tranh Phật A-di-đà treo trên tường, còn Đào thì quỳ ngay bên cạnh. Cả Tâm miệng niệm Nam Mô A-di-đà Phật không ngớt. Cửa phòng khách được mở toang, cố ý cho người ngoài đường trông rõ. Cậu Tâm cùng mẹ con bà Liễu thì ngồi uống trà, cố ý chờ xem kịch hay. Mà hết hôm nay không có chuyện gì xảy ra, sẽ có cớ để mà móc mỉa dài dài. Được một lát, Đào vẻ mặt phức tạp ghé bên tai hỏi nhỏ: Mợ này, mợ có cảm giác trong người gì khác lạ hay không? Cháu cứ thấy lo lo ấy. Cô lại ngoái nhìn cả nhà đang ngồi phía sau, bao nhiêu cặp mắt chăm chú như dò kết quả xổ số. Không, mợ vẫn thấy khỏe mạnh bình thường, không thấy khác gì cả. Hơn 1 tiếng đồng hồ trôi qua, mợ Hạnh bỗng thấy khó thở, trong người chỗ nóng chỗ lạnh bất thường, mồ hôi lấm tấm trên trán, song vẫn cố gắng niệm Phật không gián đoạn. Xung quanh người nhà, người trong xóm nhìn ngó xì xào, nhưng mợ Hạnh không khỏi bận tâm gì nữa. Tất cả thế gian giờ chỉ như giấc mộng. Rồi bất chợt, bà mắt vẫn nhắm nghiền, nhưng mỉm cười rạng rỡ như thấy được gì vui lắm. Đào ơi, mợ mơ thấy Phật A-di-đà rồi. Người đẹp lắm, hào quang sáng lắm. Còn có rất đông các vị Bồ Tát nữa. Phật đưa cho mợ một bông sen, cháu có thấy không? Dạ không. Vi diệu vậy sao hả mợ? Mợ tiếp tục niệm Phật đi. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Thôi mợ đi trước đây, cố gắng hành trì cháu nhé. Hẹn gặp cháu ở cực lạc. Dù biết đây là việc vô cùng tốt đẹp, là lúc ước mơ cả đời của người tu thành hiện thực, nhưng trong lòng Đào vẫn có chút vấn vương, vui buồn lẫn lộn. Dạ, cháu nhất định sẽ gặp mợ trên đó. Cảm ơn mợ vì tất cả. Mợ đi đi. Cả Tâm tiếp tục niệm. Chưa đến 10 câu thì sắc mặt mợ Hạnh ửng hồng rực sáng. Ngay tại đó, mợ Hạnh chút hơi thở cuối cùng, an lành vãng sinh. Toàn thân bà trùng xuống, nhưng vẫn giữ tư thế ngồi, không còn bất cứ cử động nào nữa. Một hương thơm kỳ lạ, không phải nước hoa, cũng không phải nhang trầm xông khắp căn nhà, không hiểu từ đâu mà có. Cậu Tâm hốt hoảng chạy đến, sờ lên mũi mợ Hạnh, lại sờ xuống mạch ở cổ tay, mặt tái dại đi. Ôi giời ơi, mình ơi, mình bỏ tôi thật sao? Ôi giời ơi, chị Liễu ơi, vợ em đi thật rồi. Sự thật hiển bày trước mắt quá rõ ràng, khiến bà Liễu, Hùng và mọi người chứng kiến đều trợn mắt nhìn, mồm há hốc không sao ngậm lại được. Toàn thân cứng đờ ra vì kinh ngạc. Thế giới quan của họ bị đảo lộn, những gì xưa nay họ tưởng là đúng đang sụp đổ ầm ầm. Sau mấy ngày lo hậu sự cho mợ Hạnh chu toàn, bà Liễu thấy toàn thân mệt mỏi rã rời. Về đến nhà, bà tắm táp rồi thả người lên giường, thiếp đi lúc nào không biết. Bà từ từ tiến vào cõi mộng, khung cảnh hiện ra sống động như thật, cũng chính là tại căn nhà của bà. Chợt có một luồng ánh sáng phóng tới, bà ngước lên nhìn. Là mợ Hạnh, nhưng không phải với tướng mạo khắc khổ khi còn sống, mà là thân tướng cao lớn, bận quần áo màu trắng lấp lánh như pha lê, ngồi kiết già trên một bông sen lớn màu vàng. Người mợ tỏa ra một luồng hào quang trong trẻo, dịu mát. Bà Liễu mới đầu giật mình, nhưng sau ngắm nhìn tướng mạo đẹp đẽ đó
lại thấy được an ổn. Gương mặt Mợ Hạnh vẫn điềm đạm như hồi còn sống, nhưng phúc hậu và đầy đặn hơn rất nhiều. Mỉm cười nhẹ với bà Liễu mà nói: Em đã vãng sinh rồi, từ nay không còn luân hồi chịu khổ cõi trần gian này nữa. Về Tây Phương mới an lạc biết bao. Mọi người nên vui mừng cho em nhé. Đời này do em ngu si, em giết hại nhiều con vật, nhưng vì biết quay đầu sám hối và chân thành tu tập, cộng thêm công đức tích cóp lại từ nhiều đời nhiều kiếp trước, tới nay chín muồi nên được về cực lạc. Bà Liễu lâng lâng hỏi trong mơ: Mợ giờ đẹp quá, vậy sau này chị cũng sẽ theo em lên đó cho sung sướng. Mợ Hạnh nhẹ nhàng đáp lời: Chị đi theo em đã. Nói xong bỗng nhiên bà Liễu thấy mình chìm vào một không gian tối tăm u tịch. Nhìn xa xa có một ngọn núi cao sừng sững, muốn xuyên thấu trời. Dưới chân núi là một vùng biển lớn rộng mênh mông, sóng cuộn từng hồi mãnh liệt. Thi thoảng có tiếng gió rít lên nghe thật ghê rợn, khiến bà Liễu thất thần muốn ngất ngay tại chỗ. Suýt lịm đi vì một vầng hào quang từ đâu lóe lên, xua tan cái không khí quỷ dị ban nãy. Bà Liễu trấn tĩnh ngẩng mặt lên, thấy một nhà sư thân hình cao lớn, khuôn mặt trang nghiêm, tay phải cầm trượng, tay trái cầm một viên ngọc châu lớn, mặc bộ áo cà sa đỏ, điểm xuyết những đường kim tuyến màu vàng lấp lánh như kim cương. Mợ Hạnh khi ấy mới nói: Chị đảnh lễ ngài đi, đó là Địa Tạng Vương Bồ Tát, ngài sẽ gia hộ dẫn chúng ta vào thăm địa ngục. Hả? Em nói gì cơ? Đúng vậy, đây là địa ngục. Trời ơi, cái gì thế này? Vậy là sao? Tại sao mình lại ở đây? Bà Liễu tâm thần hỗn loạn, không hiểu mô tê gì. Một âm thanh trầm ấm, thoát tục, thoạt nhiên truyền vào tâm bà: Hôm nay ta sẽ dẫn con đi, hãy ghi nhớ những gì con được thấy. Vừa nói xong, hai chị em theo sau Bồ Tát như lướt trong không gian tối tăm, chả mấy chốc đã xuất hiện trước một cánh cổng to lớn sừng sững. Cổng tự động mở ra. Hai quỷ sai cao lớn vạm vỡ huỳnh huỵch bước tới, tay cầm xích sắt, tay cầm đinh ba hồng dũng tiến lại gần. Họ quỳ xuống đảnh lễ Bồ Tát, rồi chẳng nói chẳng rằng, bất thình lình giơ bàn tay gân guốc xù xì túm lấy chân bà Liễu, lôi bà sành sạch vào bên trong cánh cổng. Thân bà bị kéo lê trên đất đau đớn. Chỉ một lát bà đã bị lôi lên đến một bờ biển đen ngòm, sóng trào dữ dội. Bà thấp thoáng thấy dưới biển một đàn cá, tôm, mực, cua đủ loại, đông chưa từng thấy. Con nào con nấy to như con trâu, nhe nanh múa càng, mắt đỏ lòm giận dữ nhìn chằm chằm vào bà. Quỷ sai lấy đà quăng bà xuống biển, xong cả đám tôm cua cá kia nhất tề xông tới tranh giành cắn xé bà. Một cặp càng cua khổng lồ lạnh như băng chụp được bà giơ lên cao. Phục một cái, thân bà bị cắt thành 3 mảnh rơi xuống. Máu chưa kịp tuôn ra thì đám cá bên dưới đã chen nhau phi lên. Hàng trăm hàm răng sắc nhọn xé bà thành hàng trăm mảnh nhỏ. Máu loang lổ, nước biển đỏ lòm cả một vùng. Trong khoảnh khắc, bà Liễu lại thấy mình hiện ra ở trên bờ. Thân thể lành lặn như cũ, nhưng cái đau đớn vì bị xé xác ban nãy thì bà vẫn nhớ rõ mồn một. Kinh sợ đến tột cùng, bà vồ vập chạy tới, lại như bồ củi. Hạnh ơi, cứu chị, đau lắm, chị sợ rồi, sợ lắm rồi. Rồi sực nhớ ra, lại quay sang lại Bồ Tát. Bồ Tát, xin hãy cứu con. Nam mô Bồ Tát, Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Bàn tay quỷ sai lần nữa túm bà Liễu giơ lên cao, nhẹ nhàng như người ta cầm một con mèo con. Tay kia chỉ xuống lòng biển, nói như thét: Trần Liễu, người có biết vô số những con cá tôm, cua giò, ốc bạch tuộc kia ở đâu ra không? Bà Liễu run lẩy bẩy, nhìn đám cá cua hung tợn nhung nhúc dưới biển khơi, lại như sống lại khoảnh khắc bị xé xác ban nãy. Sợ toát mồ hôi máu, miệng run lập cập không nói lên lời. Đó chính là những chúng sinh bị doanh nghiệp nhà ngươi giết hại. Chúng ngày ngày đều oán hận, chờ ngươi hết thọ mạng
xuống đây một cái là chúng tính sổ với ngươi. Hễ chúng xé xác ngươi xong, ngươi sẽ hoàn hồn, xong lại tiếp tục quăng xuống cho chúng xé xác tiếp. Mỗi ngày vài vạn lần, kéo dài vài vạn năm. Quỷ sai tiếp tục gầm lên một tiếng trầm đục, khào khảo, như muốn rung chuyển bốn bề. Sao? Ngươi thấy thế nào? Người bà Liễu mềm nhũn như con chi chi, miệng lắp bắp mãi không thành được câu gì. Con. Chợt cây tích trượng của Địa Tạng Bồ Tát rung lên leng keng, ánh sáng lóe lên thoát một cái, mọi người thấy mình đã hiện ra dưới chân một ngọn núi sừng sững. Nhìn lên, bà Liễu lạnh hết cả sống lưng. Từ chân núi đến đỉnh núi ước chừng mấy km đều mọc lên tua tủa trăm ngàn lưỡi dao nhọn hoắt, lưỡi dao sáng loáng như gươm. Tút trên đỉnh, quỷ sai đang nắm từng tội hồn quăng mạnh xuống, lăn lông lốc trên những lưỡi dao. Chỉ một thoáng toàn thân đã bị cắt nhỏ thành một đống thịt xương lẫn lộn, máu chảy đỏ lòm cả ngọn núi. Quỷ sai lại giơ bà lên cao, đôi mắt nhìn bà như muốn soi thủng tâm can. Còn đây là chỗ hành hình cái tội mở lò mổ sát sinh, còn chưa kể một đàn lợn đằng kia cũng đang háo hức chờ ngươi xuống để báo thù nữa. Vừa nói vừa chỉ tay đến một đàn lợn đông lố nhố phía xa, thi nhau kêu en ép đến điếc cả tai, từng cắm mắt đỏ lòm xoáy vào bà Liễu. Ngươi thấy thế nào? Giờ ta quăng ngươi lên núi, lăn xuống một lần cho biết mồi, hay là quăng cho đàn lợn kia xé xác ngươi? Dạ không, cứu con. May sao ngày đó Bồ Tát liền ôn tồn nói: Thế đủ rồi, các ngươi dừng lại đi. Mạng số của bà Liễu chưa hết, để bà ấy về để hồng thế, phản tỉnh hồi đầu. Mợ Hạnh lên tiếng: Này chỉ xuống đây đã biết quả báo là thế nào. Khi trở lại Hồng Gian, nhớ bỏ nghề làm hải sản mổ lợn, chuyên tâm tu hành hồi hướng công đức cho những oan gia của chị. Nếu không khi chị chết đi thì không còn cơ hội nào thoát khỏi những cảnh này đâu. Bà Liễu nãy giờ vì quá kinh hãi nên chẳng nói được gì mấy, nhưng những gì vừa xảy ra đã tạc sâu vào tâm trí bà, quên làm sao được. Mợ Hạnh nói tiếp: Chưa hết đâu, chị còn nhớ cách đây 18 năm, chị bị vỡ kế hoạch liên tiếp 2 lần nên đã nhẫn tâm phá thai ở bệnh viện huyện, và cả tội ngồi lê đôi mách. Hồi chưa lấy chồng khiến vợ chồng anh Đông chị Hằng khục khặc với nhau. Chị vu khống chị Hằng suốt ngày phấn son, thậm thụt với người tình cũ, khiến anh Đông ghen lên. Lúc rượu vào say xỉn, về nhà gây gổ đánh vợ, vô tình đánh trúng chỗ hiểm khiến chị Hằng phải bỏ mạng, anh Đông phải vào tù. Lời nói của chị sắc như dao, lấy mạng người không tốn hơi sức. Chị có biết vong hồn chị Hằng và 2 thai nhi ngày đêm đeo bám, hành chị đau nửa đầu bên trái, không thuốc nào trị hết được không? Trời ơi, sao mợ biết những chuyện này? Chuyện phá thai chỉ mình chị biết, đến ông nhà còn chẳng hay biết. Còn chuyện bà Hằng đó xảy ra ở quê chị tít trên Phú Thọ cơ mà. Nếu chị đã không muốn người ta biết thì tốt nhất là đừng có làm. Bà Liễu không nói thêm điều gì nữa, cúi gằm mặt xuống, hoang mang tột độ. Địa Tạng Bồ Tát nhẹ nhàng nói: Con đáng lý hôm nay không có phải xuống đây. Do phước đời trước còn nên cứ thế sống hưởng giàu sang, tiếp 7 năm nữa mới chết. Chết rồi sẽ bị Diêm Vương phán đọa vào chốn này thời hạn lâu đến cả 1.000.000 năm. Cũng may nhờ con dâu con ngày ngày chỉ chú đại bi, hồi hướng công đức cho con suốt mấy năm trời. Nghiệp nhẹ bớt đi, duyên lành khởi phát, rồi mới có cơ may được xuống đây tham quan trước mà còn cơ hội tỉnh ngộ. Khi về lại nhân gian, hãy biết quay đầu tu tỉnh, nương theo Phật Pháp mà tu học, nỗ lực mà siêu độ cho các oan gia bị con hại chết. Bồ Tát nói xong, cây tích trượng lại rung lên leng kang. Bà Liễu chợt bừng tỉnh sau giấc mộng kinh hoàng, cả người toát mồ hôi đầm đìa,
tinh thần còn hoảng hốt tột độ, mãi chưa định thần lại được. Lúc đó mặt trời đã đứng bóng, hai vợ chồng Đào cũng vừa về đến nhà. Thấy mẹ mình ngồi bệt ngoài cửa, ánh mắt đờ đẫn, chân tay run bần bật, vẻ sợ hãi hiện rõ trên từng thớ thịt. Mẹ làm sao thế? Hai vợ chồng cùng đồng thanh. Bà Liễu vẫn đơ ra đó, một hồi lâu mới lên tiếng. Đào ơi, có phải con âm thầm đọc chú Đại Bi rồi cái gì mà hướng cho mẹ suốt mấy năm qua phải không? Sao mẹ biết ạ? Đào vô cùng ngạc nhiên. Thế thì đúng rồi, không phải đâu, không phải mơ đâu, là thật rồi. Chết tôi mất. Bà Liễu cố hít một hơi thật sâu, thất thần kể lại giấc mơ vừa nãy cho Hùng và Đào nghe, rồi bảo: Hùng, vợ chồng con mau lên chùa giúp mẹ thỉnh mời các sư thầy làm lễ sám hối và siêu độ cho chúng sinh. Còn Hùng sắp xếp cho công nhân nghỉ việc, nhà chúng ta chuyển nghề khác thôi. Câu chuyện nhanh chóng lan ra, cả xóm biển đều biết tới giấc mơ của bà Liễu. Hết người này đến người kia hỏi, bà Liễu cũng ậm xác nhận. Có một số người vì thế mà dứt khoát bỏ nghề sát sinh, lo tìm sách, tìm thầy, học thêm Phật Pháp. Hai vợ chồng Đào chẳng mấy chốc đã lo việc mẹ dặn dò xong xuôi, vẹn toàn. Cậu Tâm tháng trước còn tính mua ghe đi đánh cá, mà nay được nghe kể về giấc mơ ấy, sợ xanh mắt mèo, dứt khoát từ bỏ ý định hành nghiệp sát sinh. Một thời gian sau, ngôi nhà ấy vẫn luôn rộn ràng âm thanh, nhưng không phải là thứ âm thanh chát chúa của bà Liễu quát nạt con cháu, mà là tiếng bà rôm rả nói chuyện với khách tới mua hàng. Bỏ nghề sát sinh, bà mở lại quán tạp hóa cho con dâu ngày trước. Thì thoảng người ta thấy trên tầng 3 tiếng niệm Phật vang rền, hòa tan với tiếng rì rào của những cơn sóng đang xô vào bờ cát. Màn đêm phủ một nền xanh thẫm, huyền bí lên bầu trời và mặt biển bao la. Quý vị thân mến, những bài học về nhân quả và lòng từ bi không chỉ làm thay đổi số phận của Đào, mà còn thay đổi cả những người xung quanh cô. Từ một người phụ nữ yếu đuối và chịu đựng, giờ đây cô đã trưởng thành, có thể giữ vững niềm tin của mình và đồng thời giữ được sự hòa hợp trong gia đình. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng sự thay đổi bên trong mỗi con người luôn là con đường đúng đắn để dẫn đến bình an và hạnh phúc thực sự. Phước đức vô lượng cho ai tin sâu nhân quả, Phật Pháp nhiệm màu. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Lúa Vàng xin cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh. Mỗi lượt xem và bình luận của bạn đều là động lực lớn để kênh phát triển hơn nữa. Nếu cảm thấy thực sự yêu thích, hãy đừng ngần ngại chia sẻ với bạn bè và người thân cùng được thưởng thức nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.